Trong tấm thảm cuộc sống trên trái đất, mỗi loài là một sợi chi, đóng vai trò sống còn trong sự cân bằng đa dạng sinh học của hành tinh chúng ta. Sự tuyệt chủng là tự nhiên, nhưng sự tăng tốc gần đây của nó, do hoạt động của con người, đã để lại một vết sẹo sâu sắc trên thế giới của chúng ta. Khi một loài biến mất, nó mang theo một câu chuyện độc đáo và một vai trò trong mạng lưới sự sống. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá những câu chuyện ẩn giấu của 10 loài động vật đáng chú ý, những sinh vật mà tên của chúng có thể xa lạ, nhưng di sản của chúng vẫn lan tỏa qua các hệ sinh thái và lịch sử loài người. Thông qua câu chuyện của chúng ta sẽ khám phá nguyên nhân, hậu quả và bài học về sự tuyệt chủng, hy vọng truyền cảm hứng cho sự trân trọng sâu sắc hơn đối với những kỳ quan mà chúng ta vẫn còn và trách nhiệm bảo vệ chúng. Lướt nhẹ trên sông Dương Tử, cá heo Baiji là một sinh vật huyền thoại, nữ thần sông Dương Tử. Với cái mờ dài và làn da nhốt nhạt, nó hoàn toàn thích nghi với dòng sông, sử dụng định vị bằng tiếng vang để săn mồi. Nhưng thế kỷ 20 mang đến công nghiệp hóa, biến Dương Tử thành trung tâm thương mại nhộn nhịp. Giao thông dày đặc, ô nhiễm và đánh bắt cá đã tàn phá môi trường sống của Baiji. Số lượng Baiji giảm mạnh, và khi các nhà bảo tồn can thiệp, nó gần như đã biến mất. Năm 2006, sau một cuộc tìm kiếm lớn, Baiji được tuyên bố tuyệt chủng chức năng. Baiji trở thành biểu tượng cho thấy sự tiến bộ của con người có thể xóa sổ sự sống cổ xưa. Số phận của Baiji truyền cảm hứng cho các nhà bảo tồn bảo vệ các loài cá heo sông khác trước khi quá muộn. Sự tuyệt chủng của Baiji nhắc nhở chúng ta cân bằng phát triển kinh tế với bảo tồn thiên nhiên. Sâu trong rừng Tasmania, một loài săn mồi bí ẩn từng lang thang, thylacine, hay hổ Tasmania. Với cái đầu giống chó và lưng xốc, thylacine là một loài thú có túi thích nghi với cuộc sống săn đêm lén lút. Nó săn kangaroo, chim và các loài động vật có vú nhỏ, nhưng hiếm khi được con người nhìn thấy. Những người định cư châu Âu mang theo gia súc và nỗi sợ hãi về động vật ăn thịt, dẫn đến việc săn bắn không ngừng và tiền thưởng của chính phủ. Mật môi trường sống do phá rừng đã đẩy loài này đến gần hơn với sự tuyệt chủng. Vào đầu thế kỷ 20, việc nhìn thấy thylacine rất hiếm. Cá thể cuối cùng được biết đến, Benjamin, chết trong điều kiện nuôi nhốt tại sở thú Hobart vào năm 1936. Với sự ra đi của nó, một nhánh hoàn chỉnh của cây gia đình thú có túi đã bị mất. Sự tuyệt chủng của thylacine là một ví dụ rõ ràng về việc nỗi sợ hãi và sự hiểu lầm có thể đẩy một loài đen sự lãng quên như thế nào. Nó thúc giục chúng ta tìm kiếm sự cùng tồn tại với thiên nhiên hoang dã, thay vì xung đột. Mặc dù đã biến mất, thylacine vẫn sống trong văn hóa dân gian Tasmania, với những tin đồn về việc nhìn thấy vẫn tiếp diễn. Các nhà khoa học nghiên cứu các mẫu vật được bảo quản, tìm kiếm các manh mối di truyền mà một ngày nào đó có thể làm cho việc tái tạo loài này trở nên khả thi. Tuy nhiên, bài học vẫn còn phòng ngừa tốt hơn nhiều so với việc hồi sinh. Thylacine thách thức chúng ta trân trọng và bảo vệ sự đa dạng còn lại, trước khi nó cũng trở thành một ký ức. Từng phi nước đại trên các đồng bằng Nam Phi, quagga là một sinh vật nghịch lý, không hoàn toàn là ngựa vẫn cũng không hoàn toàn là ngựa. Nửa thân trước của nó có xốc đậm, trong khi phần thân sau nhất dần sang màu nâu, như thể chưa hoàn thiện bởi tự nhiên. Vẻ ngoài độc đáo của quagga đã mê hoặc các nhà thám hiểm và nhà tự nhiên học thời kỳ đầu. Không giống như các loài ngựa vẫn khác, nó sống thành đàn nhỏ trên các đồng cỏ khô, gầm cỏ cùng với linh dương đầu bò và đà điểu. Bản tính hiền lành của nó khiến nó trở thành con mồi dễ dàng cho những người thợ săn tìm da và thịt. Khi những người thực dân châu Âu mở rộng, môi trường sống của quagga bị thu hẹp và việc săn bắn tăng cường. Con quagga hoang dã cuối cùng biến mất vào cuối thế kỷ 19, con cuối cùng bị nuôi nhốt chết tại sở thú Amsterdam vào năm 1883. Chỉ với di truyền học hiện đại, danh tính của nó mới được xác nhận, một quần thể ngựa vận động bằng riêng biệt, thích nghi độc đáo với Cape. Di sản của quagga vẫn tồn tại trong các bảo tàng và trong dự án quagga nhằm mục đích tái tạo vẻ ngoài của nó thông qua chọn lọc nhân tạo. Mặc dù không phải là một con quagga thực sự, nhưng đó là một nỗ lực sâu sắc để khôi phục một mảnh ghép bị thiếu của các đồng bằng châu Phi. Câu chuyện của quagga nhắc nhở chúng ta rằng sự đa dạng có thể dễ dàng bị mất đi như thế nào, và sự mở rộng của con người có thể xóa sổ ngay cả những điều bình thường. Dọc theo bờ biển Bắc Đại Tây Dương, chim Anka lớn từng tụ tập thành những đàn lợn hình dáng đen trắng của chúng gọi nhớ đến chim cánh cụt. Những loài chim không bay này là những thổ lân chuyên nghiệp, lần sâu để săn cá trong vùng nước lạnh giá. Sự phong phú của chim Anka lớn đã biến nó thành một nguồn tài nguyên quan trọng cho các dân tộc bản địa và những người định cư đầu tiên. Chung, thịt và lông của nó được thu hoạch với số lượng lớn, thúc đẩy một hoạt động thương mại với những hậu quả khủng khiếp. Khi nhu cầu tăng lên, những người thợ săn nhắm vào các đàn sinh sản trong mùa làm to, khi những con chim dễ bị tổn thương nhất. Vào đầu thế kỷ 1900, chỉ còn lại một vài đàn bị cô lập. Luật pháp được ban hành để bảo vệ những con Anka cuối cùng, nhưng việc thực thi yếu kém và lợi nhuận tỏ ra quá hấp dẫn. Cặp đôi cuối cùng được xác nhận đã bị giết vào năm 1844 trên đảo Eldey, Iceland,
kết thúc một loài từng có số lượng hàng triệu con. Sự mất mát này đã được các nhà tự nhiên học cảm nhận sâu sắc, gây ra những lời kêu gọi ban đầu về việc bảo vệ động vật hoang dã. Ngày nay, chim ăn ca lớn chỉ tồn tại trong các mẫu vật bảo tàng và những câu chuyện của thủy thủ. Sự tuyệt chủng của nó đã giúp thúc đẩy phong trào bảo tồn hiện đại, cảnh báo về những mối nguy hiểm của việc khai thác không kiểm soát. Câu chuyện của chim ăn ca lớn nhắc nhở chúng ta rằng sự phong phú có thể chỉ là thoáng qua và sự quản lý của chúng ta là rất quan trọng. Trong các khu rừng Bắc Mỹ, chim bồ câu viện khách từng bay lượn thành những đàn lớn, che khuất bầu trời trong nhiều ngày. Các ghi chép ước tính hàng tỷ con, có lẽ là loài chim phong phú nhất lịch sử. Chúng định hình rừng bằng cách ăn hạt và di cư nuôi sống nhiều loài săn mồi. Nhưng sự phong phú này đã trở thành tai họa khi con người săn bắt và phá rừng. Việc săn bắn thương mại đã tàn sát toàn bộ các đàn. Khi số lượng giảm, khả năng sinh sản của chúng suy yếu, sự suy giảm tăng tốc. Martha, cá thể cuối cùng, chết năm 1914 tại sở thú Cincinnati. Sự tuyệt chủng của chúng là lời cảnh tỉnh về nguy cơ khai thác quá mức. Di sản của chúng nhắc nhở chúng ta về sự phong phú và dễ tổn thương của thiên nhiên. Trên đảo Mauritius, một loài chim không bay từng lạch bạch qua các khu rừng, chim đô đô, giờ đây là biểu tượng nổi tiếng nhất của sự tuyệt chủng. Nhiều điều về chim đô đô vẫn còn bí ẩn, được ghép lại từ những bức vẽ cũ, nhật ký và hóa thạch. Không có kẻ săn mồi tự nhiên, chim đô đô phát triển mạnh mẽ cho đến khi các thủy thủ đến vào thế kỷ Saman này, mang theo chuột, lớn và khi tràn ngập hòn đảo. Trong vòng một thế kỷ, chim đô đô đã biến mất. Sự biến mất của nó nhanh chóng đến nỗi ít ghi chép nào còn sót lại. Những phát hiện hóa thạch đã tiết lộ một loài chim sông trên mặt đất, khỏe mạnh, hoàn toàn phù hợp với ngôi nhà đảo yên bình của nó. Hình ảnh của chim đô đô được bất tử hóa trong nghệ thuật và văn học, che giấu sự phức tạp trong sự tồn tại của nó. Nó không ngu ngốc, mà là sản phẩm của sự cô lập và cân bằng sinh thái, dễ dàng bị phá vỡ bởi những kẻ ngoại lai. Ngày nay, xương và chung đô đô trong các bảo tàng nhắc nhở chúng ta về những khoảng trống trong sự hiểu biết của chúng ta. Sự tuyệt chủng của chim đô đô là một trong những sự kiện đầu tiên được khoa học công nhận, truyền cảm hứng cho nghiên cứu về sinh học đảo và các loài xâm lấn. Ghi nhớ chim đô đô kêu gọi chúng ta suy ngẫm về mối liên hệ giữa sự sống, môi trường và tác động của nhân loại. Ở biển Bering băng giá, một loài động vật ăn cỏ khổng lồ từng trôi dất, bò biển Steller, dài tới 9 mét, nó là loài bò biển lớn nhất từng được ghi nhận, ăn tảo bề trong các vịnh nhỏ. Được phát hiện vào năm 1741, bò biển đã bị săn đến tuyệt chủng chỉ trong 27 năm bởi những người buôn lông thú và thủy thủ. Sự di chuyển chậm chạp và bản tính hiền lành của nó khiến nó trở thành con mồi dễ dàng, không thể thoát khỏi những người thợ săn không ngừng nghỉ. Các ghi chép lịch sử mô tả làn da dày, giống vợ cây và hành vi xã hội, hướng về gia đình của nó, một người khổng lồ hiền lành lướt qua các khu rừng tảo bể. Sự tuyệt chủng của nó là một ví dụ rõ ràng về việc sự khai thác của con người có thể xóa sổ một loài nhanh chóng như thế nào. Sự mất mát này có thể đã làm thay đổi động lực của rừng tảo bể, ảnh hưởng đến vô số loài khác. Ngày nay, bò biển Steller là một lời cảnh báo, sự khám phá và sự hủy diệt có thể chỉ cách nhau vài năm. Hãy tôn vinh ký ức của nó bằng cách cố gắng bảo vệ những người khổng lồ cuối cùng của đại dương chúng ta trước khi chúng cũng biến mất. Trước khi con người đến New Zealand, vùng đất này được cai trị bởi Moa, những loài chim không bay cao lớn, một số cao hơn 3 mét. Những loài động vật ăn cỏ hiền lành này đã định hình cảnh quan thông qua việc ăn uống của chúng. Moa giữ một vị trí đặc biệt trong văn hóa và thần thoại Maori, xương và vỏ trứng của chúng được sử dụng trong các công cụ và nghi lễ. Với sự xuất hiện của những người định cư Polynesia, việc săn bắn dữ dội và đốt môi trường sống đã đẩy chúng đến tuyệt chủng trong vòng vài thế kỷ. Các di chỉ khảo cổ học cung cấp một kho tàng hài cốt Moa, cung cấp cho các nhà khoa học manh mối về sinh học và sự suy giảm nhanh chóng của chúng. Các nhà nghiên cứu thậm chí đã thu hồi DNA cổ đại, làm sâu sắc thêm sự hiểu biết của chúng ta về dòng dõi đã biến mất này. Đối với người Maori, Moa vẫn là một sinh vật huyền thoại, tinh thần của nó được dệt vào những câu chuyện tổ tiên. Sự tuyệt chủng của Moa là một minh chứng cho tác động sâu sắc mà con người có thể gây ra đối với các hệ sinh thái bị cô lập. Thông qua việc nghiên cứu Moa, chúng ta học được về động lực tuyệt chủng và tầm quan trọng của việc sử dụng tài nguyên bền vững. Khi chúng ta chiêm ngưỡng xương của những người khổng lồ đã mất này, chúng ta được nhắc nhở về sự phong phú của sự sống đã từng tồn tại và trách nhiệm của chúng ta trong việc bảo vệ những gì còn lại. Cao trên dãy Pyrenees, một loài leo núi nhanh nhẹn từng giữ thăng bằng trên những vách đá, Derung Pyrenees hay Bucardo, bị săn bắn trong nhiều thế kỷ và chịu áp lực từ việc mất môi trường sống. Số lượng của nó giảm dần cho đến khi chỉ còn một số ít sống sót. Bất chấp những nỗ lực bảo tồn tuyệt vọng, con dê rừng cuối cùng được biết đến, một con cái tên Celia, đã chết vào năm 2000.
một kết thúc đầu lòng cho một dòng dõi cao quý.